Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Vậy là đã hơn 10 ngày kể từ khi mình công bố cái video clip thách thức các game thủ chuyên về xe tăng. Chúng ta sẽ lắp ráp các đội hình và sử dụng các đơn vị xe tăng như thế nào. Thì thông qua các cái phần bình luận của các video clip đó thì mình sẽ tổng hợp lại ở đây được 4 cái đội hình mà đã do 4 người chơi đề xuất đầy đủ nhất, để chúng ta sẽ cùng nhau lựa chọn và phân tích một chút về các cách chơi liên quan đến cái đội hình đó. Để hy vọng đây là một trong số những cái kim chỉ nam dành cho những người chơi chúng ta muốn tham khảo xem đội hình về cuối của trò chơi liên quan đến các đơn vị xe tăng nó sẽ như thế nào nhé. Và các bạn đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel của mình. Còn bây giờ, let's go! Ok, mình đã tổng hợp nó dưới dạng một cái slide để cho các bạn dễ dàng theo dõi. Và chúng ta sẽ đi vào cái đội hình đầu tiên nhé. Đội hình đầu tiên này của anh chàng có tên là ENIAC Production. Anh ta đang sử dụng những cái phe Liên minh tự do làm main chính trong đội hình của mình, khi mà có 3 chiếc xe tăng cộng với trực thăng của phe Liên minh tự do và 2 chiếc xe tăng của sư đoàn tiên phong. Trong đó thì chiếc trực thăng đầu tiên anh ta sẽ chơi cặp là Rapier cộng với Hoàng Kim Tấn Ưng. Đơn vị xe tăng hạng nhẹ sẽ là cô nàng cô nàng giáo viên, giảng viên thét ra lửa cộng với lại nữ thần công lý. Và cặp thứ ba là dành cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của sư đoàn tiên phong, đó là cô nàng Lady Shadow, Dạ Oanh cộng với lại quý cô đoạt mạng Madame Havoc. Ở cặp thứ tư thì anh chàng này chơi chuyên về các đòn tấn công thường cộng với lại phòng thủ, khi mà triển khai anh chàng ông chú Ivankov cộng với lại Svalin cho đơn vị xe tăng chiến đấu của Liên minh tự do. Và cuối cùng là trực thăng của Liên minh tự do là triển khai cô nàng nữ thần chiến tranh cộng với lại Margarita. Đây là đội hình đầu tiên ở trong cái phần bình luận liên quan đến thách thức các game thủ xe tăng chúng ta phối kết hợp đội hình như thế nào. Với những cái đội hình như thế này thì mình sẽ thấy, mình đánh giá là nó sẽ chuyên về sự cơ động nhiều hơn ở trên chiến trường, đánh đồng là chính và tận dụng tối đa khả năng gây sát thương của các đơn vị xe tăng cộng với lại trực thăng, đồng thời là kết hợp với những đơn vị chạy nhanh có tốc độ cao như xe tăng hạng nhẹ. Tuy nhiên ở đây thì mình cũng không hiểu sao là đơn vị xe tăng hạng nhẹ của anh chàng này lại sử dụng cái cô nàng giảng viên thét ra lửa, còn trực thăng thì lại sử dụng Rapier. Cũng chưa rõ ý đồ của anh chàng này cho lắm. Còn cảm nhận của các bạn như thế nào về các cách sắp xếp sĩ quan của đội hình này? Nó có vấn đề gì không thì hãy để lại phần bình luận nhé. Và các bạn có thích đội hình này không thì hãy để lại phần bình luận kèm theo cái số vị trí liên quan đến đội hình ở trong video clip này. Rồi, tiếp theo thì chúng ta sẽ sang đội hình thứ hai. Đội hình thứ hai này của anh chàng có tên là Việt K51. Đội hình thứ hai sẽ chuyên về xe tăng chiến đấu chủ lực chứ không có kết hợp về xe tăng hạng nhẹ hay là trực thăng giống như đội hình số 1. Thì cái đặc điểm lợi ích của cái đội hình này đó là chúng ta có thể kế thừa được các bản thiết kế từ đầu trò chơi đến khi chúng ta hoàn thiện đội hình này. Và đội hình này cực kỳ dễ chơi, đó là anh chàng này sử dụng 3 đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của sư đoàn tiên phong và 2 đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của Liên minh tự do. Khi mà các bạn xây dựng đội hình này thì các bạn có thể mở cái thẻ màu vàng để tìm kiếm các xe của phe sư đoàn tiên phong là chính, thì chúng ta sẽ có cơ hội nâng được cả 3 cái đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của phe này. Thì ở đây mình cảm nhận có một chút tốt hơn so với đội hình số 1. Đấy là những cái sĩ quan mà chuyên về phòng thủ sẽ đi kẹp với nhau và những sĩ quan chuyên về tấn công thì đi kẹp với nhau. Ở đây các bạn có thể để ý đến đơn vị xe tăng thứ tư là có anh chàng sĩ quan là Marco Rossi. Thì cái này nó sẽ không phù hợp ở những cái máy chủ mới, bởi vì anh chàng này sẽ không xuất hiện và chúng ta sẽ không sở hữu được nó. Thì các bạn sẽ phải tìm một sĩ quan khác để thay thế cho anh chàng Marco Rossi, chính anh chàng tóc vàng này. Mục tiêu của cái đội hình này mà chủ nhân đưa ra đó là lợi dụng cái quả bom khói tung hỏa mù của cô nàng Margarita để đánh câm lặng mục tiêu. Kết hợp với kỹ năng của Marco Rossi, đây là một cặp bài rất tốt, cặp bài trùng luôn, để có thể gây ra được hiệu ứng choáng rất khó chịu trong các pha giao tranh.
Rồi ở cặp đôi cuối cùng thì anh ta sẽ xây dựng một đơn vị xe tăng chuyên về các đòn tấn công thường khi lợi dụng đặc điểm tấn công của anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng, có khả năng gây ra sát thương cho các đơn vị mà giáp càng dày thì lực sát thương càng lớn. Đồng thời đòn bắn tấn công thường sẽ được bổ trợ phần sát thương đến từ anh chàng Svalin của chúng ta. Còn các cặp bên trên, hai cặp đầu tiên sẽ chuyên về đòn tấn công kỹ năng, đặc biệt là phát kỹ năng rất lớn đến từ cô nàng Dạ Oanh cộng với lại Margarita. Mình xin lỗi là quý cô đoạt mạng Lady Shadow. Còn cái cặp bên dưới này sẽ chủ yếu đánh về sát thương chí mạng khi lợi dụng các đặc điểm chí mạng của cả hai sĩ quan là Rapier cộng với lại cô nàng nữ thần công lý. Với những cái cặp đôi như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể học tập được kỹ năng rất đơn giản thôi. Chúng ta chuyên về loại nào thì chúng ta sẽ học tập kỹ năng chuyên về đội đó. Trong cái quá trình điều khiển tập đoàn quân này thì các bạn cũng cần lưu ý chúng ta nên tận dụng tối đa khả năng tăng cường sát thương chống chịu đến từ ông chú Ivan Cốp cộng với cô nàng giảng viên để làm tăng cơ trước, sau đó là cái phần gây ra sát thương sẽ chủ yếu đến từ xe tăng chiến đấu chủ lực của Đức cộng với lại xe tăng chiến đấu chủ lực của Liên minh Tự do. Và cô làng cặp này sẽ là cái debuff, sẽ là cái mà gây ra những cái hiệu ứng có lợi cực kỳ khó chịu cho quân đoàn của kẻ địch nhá. Và đây là cặp thứ hai, đội hình thứ hai của anh chàng Việt K51. Chúng ta đến với đội hình thứ ba. Đây là một trong số những đội hình cũng khá là dị khi mình đánh giá là nó có sự xuất hiện của một tướng pháo binh. Các bạn có thể nhìn thấy ngay, cái đấy là đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của Đức ở hàng cuối cùng là tướng Thiên Thần Thép. Bản thân ở đây không phải là hết các sĩ quan để triển khai, và anh ta đang để Thiên Thần Thép kẹp với lại Margarita. Đây là một trong số những cách phối kết hợp sĩ quan khá là dị. Các bạn hoàn toàn có thể thử cái cặp này. Thậm chí là mình đã trao đổi qua với anh chàng Dragon Paru khi mà tại sao lại đưa cái cô nàng Thiên Thần Thép cộng với lại Margarita. Đồng thời là anh ta cũng có những cái hướng xây dựng đội hình bộ binh liên quan đến sĩ quan Thiên Thần Thép này khi mà triển khai cho cả đơn vị bộ binh nữa. Thực tế là mình cũng chưa có điều kiện kiểm thử cái sĩ quan này cho đơn vị xe tăng hoặc là đơn vị bộ binh. Nhưng chúng ta đứng ở trên góc độ là với những sĩ quan hiện có thì khả năng là cô nàng Thiên Thần Thép gây ra được lượng sát thương kỹ năng cực kỳ lớn. Mặc dù là bộ kỹ năng của cô có thể bị phế mất hai cái kỹ năng, nhưng mà đánh về mặt tổng thể, theo lập luận của anh chàng Paru là chúng ta vẫn có một cái chỉ số lực chiến, một cái chỉ số đánh một về tổng thể là tốt hơn so với các cặp khác. Rồi ở đây thì nó có một sự điều chỉnh lớn hơn so với cái đội hình thứ ba là anh chàng này sử dụng cả 5 đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của sư đoàn tiên phong. Cái này nó có lợi thế là chúng ta có thể đi tìm các bản thiết kế, bản linh kiện vàng cộng được kế thừa từ các đơn vị xe tăng đầu tiên, sau đó đến đơn vị xe tăng thứ hai, thứ ba, thứ tư rất là tốt. Và thậm chí tướng chúng ta cũng có sự kế thừa được. Chúng ta chọn những cái sĩ quan thế hệ thứ 5, sau đó thế hệ thứ tư, thế hệ thứ ba, dần và chúng ta sẽ thải loại dần và đưa nó vào đội hình của chúng ta. Với ở đây thì mình có nhìn thấy cái cặp thứ tư này là đang sử dụng cô làng Anthem bình minh. Đấy, cộng với lại thủ vệ thiết thành, chắc là chuyên về tấn công các căn cứ của kẻ địch. Cái này thì nó sẽ có lợi ở trong những cái máy chủ mới khi mà chúng ta lần đầu tiên bước chân lên cấp độ 4, hoặc là những cái mùa giải cấp độ 4 đầu tiên của các bạn, thì các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực vẫn thể hiện sức mạnh cực kỳ khủng khiếp ở trong các chiến trường. Bởi vì là căn cứ thời điểm đó nó chưa được vững chãi, các đơn vị đồn trú nó chưa có hỏa lực mạnh để có thể phòng thủ tốt được 15 đơn vị mà xe tăng chiến đấu chủ lực của kẻ địch. Thế nên là chơi cặp này mình nghĩ rằng họ sẽ chuyên về tấn công về các căn cứ là chính. Và ở đây có một cái cặp nó hơi bị vênh, đấy là cô làng giảng viên cộng với lại anh chàng Rapier. Mình xin lỗi, giảng viên cộng với lại Hoàng Kim Thần Ưng. Còn Rapier sẽ đi kèm với quý cô Lady Shadow. Còn quý cô đoạt mạng cộng với lại cô làng là nữ thần chiến tranh. Đấy, với cái đội hình thứ ba như này, các bạn có thể so sánh với đội hình thứ hai và so sánh với đội hình thứ nhất, xem ưu và nhược điểm như thế nào. Các bạn thích đội hình nào hơn thì hãy để lại phần bình luận nhé. Chúng ta sẽ cùng sang đội hình thứ tư. Đội hình này có sự kết hợp giữa các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực cộng với lại trực thăng, khi mà sử dụng cả 3 đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của cả 3 phe. Cái điểm lợi ích của cái đội hình này đó là
chúng ta có thể phân phối được các phôi khi mà tiến lên hiện đại nó dễ hơn so với cái đội hình 5 đơn vị thuần chủng của một phe, giống như anh chàng Paru. Khi mà chúng ta có thể đưa đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của sư đoàn tiên phong lên trước, sau đó các phe còn lại chúng ta thả trôi, mà một khi thả trôi đã đạt được đến cảnh giới hiện đại, chúng ta lại nâng nó lên hiện đại, thì chúng ta sẽ có 3 đơn vị của 3 phe. Đồng thời là các cái bản thiết kế vàng cộng cộng, khi mà chúng ta tìm kiếm ở trong các hòm đồ ngẫu nhiên nó mở ra thì nó có xác suất đi ra của những cái phe còn lại, thì chúng ta tìm kiếm nó dễ hơn và khả năng linh hoạt hơn trong quá trình mà mình lắp ráp các đồ đạc cho các đơn vị này. Rồi, với cái đội hình như thế này thì các bạn đánh giá như thế nào? Mình cũng không có đánh giá gì ở cái đội hình này cả. Duy chỉ có một cái đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực thứ tư là anh sử dụng cái cô làng Bình Minh, Down Anthem cộng với lại Margarita trong cái đơn vị xe tăng chiến đấu của Liên minh Tự do, là mình đang có chút nghi vấn. Ở đây anh chàng này sử dụng nữ chiến binh thiết giáp chứ không phải là bá tước gai. Thì có lẽ là sẽ phải cần cái lập luận của các bạn, tại sao lại không sử dụng bá tước gai mà thay vào đó là nữ chiến binh thiết giáp. Phải chăng là anh ta đang muốn phòng thủ cả căn cứ, hay là đánh đồng, hay là như thế nào? Đó. Và các cặp còn lại thì mình đánh giá là nó cũng không có gì là đặc biệt. Nếu như ở đây, nếu như mình được phép thay đổi và mình đề xuất thay đổi, thì có lẽ là sẽ cô làng Down Anthem này sẽ đi kèm với lại thủ vệ thiết thành thì sẽ là tốt hơn. Đó, thay thế hai vị trí này với nhau cho thủ vệ thiết thành. Đó, sau đó là điều chỉnh lại vị trí của Hoàng Kim Thần Ưng cộng với lại Svalin thì nó hay, và sau đó đi kẹp với Margarita cộng với một trong hai sĩ quan bên trên, còn ông chú sẽ đi kẹp với người còn lại, thì có lẽ là sẽ tốt hơn đấy nhỉ. Rồi, đây là 4 cái đội hình mà mình nhận được ở trong video clip mà mình đã thử thách các bạn. Với 4 đội hình này thì các bạn sẽ thích đội hình nào thì hãy gõ cái con số ở phần bình luận để mình thống kê xem các bạn thích bao nhiêu, thích như thế nào. Và các bạn sẽ thấy ưu và nhược điểm ra làm sao. Và với cái 4 cái đội hình này thì các bạn cũng có thể dùng để làm tham khảo cái quá trình mà mình nâng cấp các cái đơn vị xe tăng trực thăng và quá trình tìm kiếm linh kiện. Rồi, sĩ quan thì có lẽ là chúng ta sẽ không phải bàn, bởi vì nó sẽ nâng cấp rất dễ. Cái vấn đề chính vẫn là phôi để làm thế nào nâng cấp được nó lên đến 9.2. Ở trong video clip này mình không có đi sâu hơn về các kỹ năng học tập được, và mình sẽ đợi ở video clip thứ 3 khi mà các bạn đã có số lượng người quan tâm về một cái đội hình nào đó thì mình sẽ phân tích chi tiết hơn, đồng thời đưa ra những cái kỹ năng học tập cho các sĩ quan của các đơn vị đó thì nó sẽ chuyên sâu hơn. Còn bây giờ có lẽ là mình sẽ tạm dừng ở đây để cho các bạn có thời gian chúng ta nghiền ngẫm, nghiên cứu và phấn đấu đặt mục tiêu. Rồi, các bạn đừng quên cho mình like, share và subscribe channel của mình và tham gia cái chương trình hội viên để ủng hộ Haz Game nhé. Các bạn cũng có những cái tư tưởng gì về các video clip mới thì cũng đừng quên để lại phần bình luận. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.